Xin chào mọi người đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Mình là con gái cô Ba đây. Hôm nay trở lại, mình xin chia sẻ với mọi người cách đổ rau câu lá dứa nhiều lớp, món tráng miệng thanh mát, hấp dẫn và dễ ăn. Miếng rau câu lớp xanh, lớp trắng nhìn vô cùng đẹp mắt. Các lớp đều nhau, màu sắc tách bạch rõ ràng nhưng hoàn toàn không bị tách lớp. Đặc biệt thành phẩm rau câu dù bảo quản thời gian dài cũng không bị chảy nước. Độ ngọt thanh vừa phải hòa cùng mùi thơm lá dứa. Vị béo của nước cốt dừa ngon khó cưỡng luôn. Nào, chúng ta cùng bắt đầu nha mọi người. Đây là một số nguyên liệu đơn giản để chúng ta đổ rau câu. Đầu tiên, mình cho vào nồi 1,5 lít nước. Sau đó cho hết gói rau câu này vào. Mình sử dụng rau câu hiệu chiếc điện thoại này của Thái. Bịch này là 25g nha mọi người. Lưu ý là với rau câu giòn thì mình có thể đổ trực tiếp cả bịch vào trong nồi rồi quấy đều. Nếu mọi người sử dụng rau câu dẻo, jelly powder thì phải đổ từ từ, không sẽ bị óc trâu không tan được nhé. Tiếp theo mình cho luôn 470g đường vào nồi. Khuấy đều cho tan hết. Sau đó đậy nắp lại và mình ngâm rau câu này qua đêm nếu có thời gian. Nếu không có thời gian, mọi người nên ngâm tối thiểu từ 1 đến 4 giờ. Việc ngâm rau câu với thời gian lâu như vậy giúp rau câu hấp thụ được nhiều nước nhất có thể đến độ bão hòa. Sau khi nấu xong thì rau câu sẽ không bị chảy nước hoặc là chảy nước rất ít. Bánh sẽ ngon hơn rất nhiều nhé. Tiếp theo thì mình sẽ đi làm màu lá dứa và nước cốt dừa. Có rất nhiều cách để lấy nước màu lá dứa. Chúng ta có thể sử dụng lá dứa tươi. Vì đang mùa đông không trồng được lá dứa nên mình dùng lá dứa đông lạnh ở chợ Việt Nam. Lá dứa tươi này mình xả đông rồi đem cắt nhỏ. Ở đây mình có 100g lá dứa. Sau đó cho vào máy xay. Và cho thêm 300ml nước. Nhuyễn như thế này là được rồi. Mình đem đi vắt để lấy nước. Mọi người xem này, nước lá dứa xanh và thơm quá. Bây giờ thì mình để phần nước này vào trong tủ lạnh một đêm và chờ lắng. Sau khi lắng thì mình sẽ lấy phần nước đậm màu ở bên dưới thôi nhé. Phần nước vàng nhạt ở trên mình bỏ đi để không bị đắng. Cách khác nếu không có lá dứa tươi thì mình có thể sử dụng bột lá dứa hoặc hương liệu như thế này. Nước màu lá dứa mình đã làm xong rồi đây. Hòa thêm nước cho đủ 500ml nước lá dứa nha. Chúng ta có thể thêm phẩm màu cho màu sắc đậm hơn tùy thích. Về phần màu trắng, mình sử dụng nước cốt dừa lon này. Đầu tiên mình nhớ lắc đều lon nước cốt, sau đó dùng dụng cụ mở hộp để mở ra nha. Cách này rất tiện, có thể trữ sẵn nhiều nước cốt dừa ở trong nhà mà không sợ bị hư như là sử dụng nước cốt dừa tươi. Nếu không có nước cốt dừa, chúng ta có thể thay thế bằng sữa tươi nhé. Nhưng mình vẫn thích mùi vị của nước cốt dừa hơn. Nếu mà ai không có nước cốt dừa lon thì mình vắt với cù dừa nạo như bình thường nhé. Ở Mỹ này thì khó kiếm những nguyên liệu đó hơn ở Việt Nam. Để cho thành phẩm rau câu của mình béo thơm hơn, mình sử dụng thêm 100ml whipping cream, tức là kem tươi đó. Cho thêm vào thì sẽ rất ngon đó mọi người. Ai không có kem tươi thì mình có thể sử dụng hoàn toàn nước cốt dừa nha. Bây giờ thì mình lấy phần rau câu đã ngâm và chia thành 2 phần bằng nhau. Nhớ khuấy đều rồi mới mốt nhé mọi người. Xong rồi mình đã chia thành 2 nồi. Giờ thì mình đem đi nấu rau câu nha. Cho nồi lên bếp nè. Tiếp theo mình cho màu lá dứa đã pha lúc nãy vào. Khuấy đều lên và bật bếp để đun sôi hỗn hợp này thôi. Mọi người để lửa trung bình lớn và nhớ canh để nồi rau câu của mình không bị trào nha. Hỗn hợp rau câu bắt đầu sôi rồi, mình cứ khuấy đều và để sôi thêm một chút rồi mình tắt bếp nha.
Để chiếc nồi này qua một bên và mình đun tiếp nồi rau câu cốt dừa. Để nồi lên bếp và mình cho nước cốt dừa vào, khuấy đều và chờ sôi. Khuấy nhẹ nhàng trong lúc nấu để rau câu không bị đóng cạnh ở phía dưới nồi nha mọi người. Sau khi rau câu sôi bùng lên, mình giảm lửa và tắt bếp. Sau đó cho ngay 100ml kem tươi vào nồi, vừa cho vừa khuấy đều. Chúng ta lưu ý là tách bếp rồi mới cho whipping cream nhé, không được nấu sôi kem tươi sẽ làm mất mùi thơm ngon của nó. Bây giờ là công đoạn cuối cùng, mình sẽ đổ rau câu ha. Mọi người chuẩn bị khuôn bất kỳ có bề mặt đủ rộng và cao để đổ rau câu. Ở đây mình có khuôn bánh chữ nhật 20 x 30 cm. Mình cũng chuẩn bị thêm 2 cái chén và muỗng bằng nhau để mình đổ từng lớp rau câu cho đều nha. Đầu tiên mình múc rau câu ra chén nè. Sau đó dùng muỗng canh đổ từng muỗng vào khuôn nha. Vừa múc mình vừa đếm số lượng để lát nữa những lớp tiếp theo mình đổ y như vậy là nó sẽ tự động đều nhau. Nếu mà có bọt thì mình nhớ hết bọt để rau câu không bị rỗ nha. Đợi cho lớp đầu tiên đóng màng không dính tay nữa như thế này là được. Sau đó lấy tiếp màu trắng và đổ nhẹ nhàng từng muỗng lên lớp rau câu xanh. Mọi người lưu ý là đổ rau câu thấp tay và nhẹ nhàng. Đừng đổ mạnh quá, rau câu nóng sẽ bị chui lọt xuống phá vỡ lớp rau câu phía dưới của mình nhé. Để cho nhanh, chúng ta có thể dùng quạt thổi nhẹ nhàng trên bề mặt để lớp rau câu nhanh khô. Nhớ tách quạt trong quá trình đổ lớp tiếp theo nha. Lớp tiếp theo đã đạt rồi nè. Mình đổ lớp tiếp theo luôn. Nên giữ nóng nồi rau câu trong quá trình đổ nha mọi người. Mình đổ các lớp càng mỏng thì nó sẽ càng mau đông hơn. Để kiểm tra, mình dùng đầu ngón tay chạm nhẹ lên mặt bánh như thế này. Bề mặt rau câu đã se lại không dính tay, nhưng nhớ là không để nó quá khô thì thành phẩm sẽ bị tách lớp. Cứ đổ lần lượt như thế cho đến khi hết nha. Sau đó mình để rau câu nguội và bỏ trong tủ lạnh tầm khoảng 2 tiếng đồng hồ và lấy ra thưởng thức thôi. Bánh rau câu của mình đã đông lại rồi nè mọi người ơi. Mình dùng một con dao lách nhẹ qua thành bánh. Úp nó xuống mặt hết sạch. Mọi người thấy rau câu úp ra hoàn toàn không bị chảy nước lỏng bỏng. Chúng ta có thể dùng dao lượn sóng hoặc là dao thẳng để cắt rau câu nha. Wow, rau câu chia thành nhiều lớp, lớp xanh, lớp trắng đẹp chưa nè mọi người. Các lớp rau câu dính liền với nhau không bị tách lớp luôn. Mới bỏ ra thôi mà đã nghe mùi thơm của dứa. Mọi người có thể cắt hình thoi nè, hình vuông, hình chữ nhật tùy ý nhé. Giờ mình ăn thử xem nào. Rau câu giòn, thơm mùi dứa và có vị béo của nước cốt dừa cùng kem tươi, lại có vị ngọt thanh vừa phải. Rau câu làm mùa nào ăn cũng ngon và mát. Dùng để ăn chơi hoặc là làm món tráng miệng sau các bữa ăn lớn thì là tuyệt luôn đó. Mời mọi người cùng vào bếp làm thử món ăn đơn giản quen thuộc này nhé. Có bất kỳ thắc mắc hoặc phản hồi nào mọi người nhớ comment ở phía dưới video cho mình biết với nha.
Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Đừng quên like và đăng ký kênh Cô Ba Bình Dương để nhận được nhiều video nấu ăn khác nữa nhé. Mọi người cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.